Hola! Chào mừng tất cả mọi người đến với JD It's Me. Và tất nhiên rồi, mình là JD đây. Ngày hôm nay thì mình sẽ giới thiệu cho mọi người cách để làm món panna cotta dâu nhá. Cực ngon và dễ làm luôn. Thế nên là let's do it! Nguyên liệu đầu tiên mà chúng ta cần phải có đó là chuẩn bị khoảng 10 gram bột gelatin. Nếu như mà các bạn không có bột gelatin thì có thể dùng lá gelatin cũng được. Thế nhưng mà ở đây thì mình thích dùng bột hơn. Như thế nào thì cũng ok là hết nhá. Và sau đó thì cho một chút nước vào và lấy thìa khuấy đều cái chỗ bột gelatin của chúng ta lên cho nó tan ra. Để ở đó khoảng 5 phút là được. Tiếp theo thì chúng ta sẽ cho 200ml whipping cream cùng với 200ml sữa vào trong một cái nồi. Đặt nồi lên bếp và để mức lửa từ trung bình cho đến trung bình cao. Khuấy thật từ từ cho cái phần hỗn hợp nó nhừ ra, không bị cháy ở dưới đáy nồi. Và quan sát đến khi nào mà thấy cái phần hỗn hợp sữa và kem tươi nó hơi sủi nhẹ lên như thế này thì thế là được. Nhớ là sủi nhẹ thôi nhá, chứ đừng có để nó sủi quá nhá. Tiếp là cho một nửa cái chỗ phần gelatin mà chúng ta đã pha ra ban nãy vào trong nồi, khuấy lên thật nhanh để cho đến khi nào toàn bộ cái phần gelatin đó nó tan ra nhá. Chờ hỗn hợp nguội bớt thì đổ vào trong cốc nhá. Tôi đoán là nhiều người sẽ hỏi tại sao lại chỉ có một cái cốc trông nhìn rõ hèn. Thì thực ra chỉ cần một cái cốc tượng trưng như vậy là được rồi đúng không? Sau đó thì úp ba la mở tủ lạnh ra, để vào trong đó trong khoảng 1 tiếng cho nó đông lại, thế là được. Trong lúc chờ cho nó nguội thì chúng ta sẽ chuẩn bị tiếp đến phần dâu nhá. Tôi lại đoán là từ nãy đến giờ sẽ có ông bà hỏi rằng thế panna cotta dâu mà dâu đâu? Thì đây, dâu đây. Chuẩn bị sẵn 250g dâu, loại dâu mà ngon nhất, thơm nhất, ngọt nhất, đỉnh nhất mà chúng ta có thể tìm được. Đem từng quả dâu ra, đặt một cách ngay ngắn và thái một cách gọn gàng từng quả một cho đến khi nào thành những miếng nhỏ. Và sau đó thì chúng ta sẽ đổ hết tất cả chỗ dâu mà chúng ta thái ra, cho hết vào cái nồi nhá. Cho tiếp vào nồi 50g đường cùng với 30ml nước, đun ở nhiệt độ từ trung bình cho đến trung bình cao. Đến khi nào mà sôi thì chúng ta sẽ để nguyên như vậy thêm khoảng 30 giây thì tắt bếp. Lấy máy xay sinh tố ra, cho toàn bộ cái chỗ dâu mà chúng ta vừa mới đun nóng vào bên trong. Sau đó xay thật nhuyễn và thật nhuyễn. Đổ hết vào một cái dây để lọc sạch toàn bộ phần bã đi. Và như vậy thì phần nước dâu sẽ rất là mịn. Ngay khi nó còn nóng thì thật nhanh tay, chúng ta cho nốt một nửa chỗ bột gelatin mà chúng ta làm ban nãy vào bên trong, khuấy thật đều để nó tan ra nhé. Cũng y như ban nãy thôi, sau khi mà lớp ở dưới đã đông rồi thì chúng ta sẽ đổ một lượng bằng 2/3 như vậy lên phía trên để vào ngăn mát tủ lạnh trong thời gian khoảng 1 tiếng nhé. Cơ mà mọi người có biết sau đấy chúng ta sẽ làm gì nữa không? Chén nó! Nếu như các bạn thấy video ngày hôm nay của mình hay và hữu ích thì đừng ngần ngại bấm vào nút like cũng như là nút subscribe để JD có thêm động lực làm ra thật nhiều những video mới cho mọi người nhé. Còn bây giờ, bye!